Năm 2025, đích thị là tam tai của bóng đá Thái Lan và cá nhân Madumpay. Cùng nhìn lại một năm thảm hại không lối thoát của voi chiến. Đầu năm mở bát AFF Cup, Thái Lan bị Việt Nam đánh bại ngay tại thánh địa Rajamangala. Tưởng cuối năm gỡ được cái SEA Games, ai dè kịch bản cũ soạn lại. Vẫn là cái sân ấy, vẫn là đối thủ ấy, và kết cục vẫn là nhìn những chiến binh sao vàng nâng cao cúp vàng. Cái pháo đài Rajamangala, niềm tự hào của người Thái, giờ chẳng khác gì sân nhà thứ hai của Việt Nam. Nơi chúng ta cứ đến là có quà mang về. Cay đắng nhất là tuyên bố ăn trọn 4 huy chương vàng của Madumpay giờ thành trò cười cho thiên hạ. Futsal nam nữ thì bị Indonesia đá cho tới tả bóng đá nữ mất vé World Cup, bóng đá nam thì thua ngược đau đớn. Đã thế nội bộ còn rối như canh hẹ, nợ nần chông chất, lại còn dính phốt treo nhầm cờ Việt Nam phải đi xin lỗi muối mặt. Từ vị thế ông kệ, Thái Lan giờ trắng tay toàn tập ngay trên sân nhà sau 58 năm. Giờ nhắc đến tên người Thái, có còn dọa được ai trong khu vực nữa đâu.